Chào anh em, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em những dòng máy hàn của thương hiệu Classic. Đây là những dòng chuyên dụng hàn que ở trên thị trường, từ xưởng cỡ lớn tới dùng dành cho gia đình. Đầu tiên là con 200E này. 200E này thì bên mình đang bán với giá của nó là 1.150.000 với số lượng chỉ có 2 máy thôi. Con 200N này là 1.450.000. Con 2.5mm này thì với số lượng là 7 máy. Tại vì hàng này thì mình đã để trong kho hơi lâu nên là giá bán thì nó cũng thấp hơn rất nhiều so với thị trường hiện tại. Và có những con thì mình đã phải lấy vỏ của ARC 3.2mm mình bỏ vào trong, thì giá bán của nó là 1.250.000 này. Máy này là 1.850 này. Máy này thì là 1.990. Còn tiếp theo là 200i nó là 1.750 tới cho mọi người. Còn 200CL nó là 2.550.000. Em này thì là 2.750.000. Và tiếp theo nữa dòng cuối cùng nó là 4.150.000.